Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Mình sẽ làm một món bánh vô cùng đơn giản, đặc biệt từ những nguyên liệu dễ tìm và rẻ tiền. Chỉ cần có bột gạo, bột năng là mình đã có bánh ngon. Trước tiên mình sẽ chuẩn bị phần bột. Bột gạo thì Hana sử dụng 260g, rây bột vào tô. Và cho vào 1 lít nước khuấy đều. Sau khi khuấy đều bột và nước xong, mình sẽ bọc lại và để bột lắng xuống một chút, mình cắt bỏ phần nước bên trên. Làm như vậy bột bánh sẽ mềm ngon mà không cần phải có bột gạo lọc. Nước mình cắt ra bao nhiêu thì mình thay bằng nước sạch vào bấy nhiêu. Sau đó mình cũng bọc kín bột lại để lắng bột thêm một lần nữa. Trong thời gian chờ bột lắng thì mình chuẩn bị phần nhân. Nhân Hana sử dụng 20g nấm mèo. Sau khi rửa thật sạch, ngâm mềm và cắt nhỏ. Đồng thời mình cũng cắt nhỏ thêm 50g hành lá. Tiếp theo mình sẽ đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì cho vào 1/2 muỗng canh hành tím băm, phi cho hành vàng và thơm. Khi hành vàng và thơm thì mình cho hết phần nấm mèo cắt lúc nãy vào. Xào khoảng 3 phút. Mình làm như vậy khử mùi hôi của nấm. Phần nhân ăn sẽ rất là thơm và ngon hơn. Sau 3 phút, cho hết phần nấm này ra ngoài dĩa và để cho thật nguội. Phần thịt heo thì Hana sử dụng 200g thịt xay. Khi nấm nguội, mình cho hết phần nấm vào thịt và trộn đều lên. Gia vị nêm vào gồm có 1/2 muỗng cà phê đường cát và 1/4 muỗng cà phê bột nêm. Trộn đều cho hỗn hợp thịt nấm thấm đều gia vị và để qua một bên. Tiếp theo, mình bắt trở lại cái chảo lúc nãy xào nấm, thêm vào 1 muỗng canh dầu và đun nóng lên. Khi dầu nóng, mình cũng phi thơm 1 muỗng canh hành tím băm. Khi hành vàng và thơm thì cho vào 1 muỗng cà phê nước mắm. Sau đó trút hết phần thịt và nấm vào. Xào cho tới khi hỗn hợp này chín hoàn toàn. Cách xào nhân như vậy giúp cho phần nhân ăn rất là thơm và ngon hơn. Cô bác, anh chị và các bạn thử xem Hana nói đúng không nha. Khi nhân chín thì mình sẽ tắt bếp và cho ra ngoài. Thêm hành lá vào trộn đều lên. Để nhân thật nguội trước khi gói bánh. Xong phần nhân, mình trở lại phần bột. Bột bây giờ đã lắng xuống, mình tiếp tục cắt bỏ phần nước này. Nhưng lần này mình không cần phải thay thêm nước. Cho hết phần bột này vào son và thêm nước cốt dừa vào để giúp bánh thơm ngon hơn. Tổng lượng bột và nước cốt là 800g. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích nước cốt dừa, mình cũng có thể thay bằng nước tương. Để bột bánh được đậm đà hơn, Hana thêm nửa muỗng cà phê muối, khuấy đều. Sau đó cho lên bếp, khuấy ở lửa vừa, cho tới khi hỗn hợp sánh đặc lại phía dưới.
Lúc này mình sẽ hạ bớt lửa và khuấy cho tới khi hỗn hợp đặc lại và không còn nước dưới đáy son. Thời gian khuấy bột của Hana khoảng 15 phút. Bột đạt là khi khuấy xong, mình sẽ lấy một viên vo tròn. Nếu viên bột không bị biến dạng hoặc là sệ thì là bột đạt. Tắt bếp, cho son bột ra ngoài. Để cho bánh được dai mềm ngon hơn, Hana sử dụng thêm 40g bột năng, rây bột vào son. Cô bác anh chị và các bạn đừng đổ vào một lần. Nếu mà mình đổ ụp vào, bột dễ bị đóng cục, không được mịn. Sau đó trộn đều lên. Cho một ít dầu ăn chống dính ra bàn, cho khối bột lên, nhào thêm khoảng 3-4 phút nữa giúp cho bột được mịn màng. Sau khi nhồi bột xong, mình vo tròn bột lại, bọc kín và để bột nghỉ thêm 15 phút. Mỗi viên bánh thì Hana chia bột khoảng là 20g. Nếu cô bác anh chị và các bạn thích ăn lớn hơn hoặc nhỏ hơn tùy ý, nhưng mà 20g là Hana thấy vừa. Sau khi vo tròn, ấn dẹp cho bột mỏng ra, mình cho nhân vào và túm tròn lại. Lúc gói bánh, mình đừng ấn tay mạnh quá, mình chỉ cần làm nhẹ nhàng, vo tròn là được. Sau đó thoa một ít dầu ăn bên ngoài để áo bột, giúp cho bột bánh được mềm mại và bóng đẹp hơn. Sau khi tạo hình xong thì mình cho vào xửng và đem đi hấp. Xửng cô bác anh chị và các bạn có thể lót lá chuối hoặc là mình lót cái giấy silicone không bị dính giống như Hana. Sau đó đem đi hấp ở lửa vừa 20 phút. Trong 20 phút, thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn nhớ dỡ nắp ra từ 2 tới 3 lần. Mình làm như vậy, phần bánh không bị biến dạng và phần nhân bên trong không bị bục ra ngoài. Sau 20 phút, tắt bếp, dỡ nắp ra hoàn toàn và quét lên mặt bánh một lớp mỏng dầu ăn. Bánh ăn ngon nhất là mình để nguội một xíu thì mình ăn, nhưng mà bánh để nguội hoàn toàn vẫn không bị cứng. Vỏ bánh thì dai mềm, có độ hơi giòn nhẹ. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích món ăn này.